Mẹ từ nãy đến giờ quên có bấm ghi đó không? Ê. Mỏi hết cả tay luôn. Đây nè. Với. Nó chạy này. Thuyết minh. Không như đấy cái khoai nó phải cuộn vào như thế mới chuẩn. Mà trứng kêu phải ngọt. Đúng rồi. Cần gì phải rũa. Mày cắt không cần luôn. Mà cắt nốc mà nó chạy êm do nhỉ. Để cao quá hết cái phần lưỡi khoét của nó. Cái tấm này không phải. Đây là anh bây giờ anh cắt cái này là tính theo chữ đúng không? Đó. Tính theo chữ làm sao mà tính được, bây giờ bố ai mà ngồi mày đếm đo được cái đường cắt. Tính mét thì mình tính mét, nhưng mà chữ nhỏ này thì mình chuyển. Thế thì cứ phải phiên phiến này cái kia ấy, hiểu không? Bắn vào tay rát lắm. Khoai sắt mà nó quay tốc độ lớn ấy. Chắc phải cắt lại. Ép nó xuống không? Dừng đi. Không cắt thì còn cho quay.